Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 262, nương theo quá trình Áo Tư Tạp và Triệu Vinh Vinh dùng dung hợp kỹ, thân hồn của Đường Tam rất nhanh đã tỉnh lại. Và ngay lập tức xuất hiện trước mắt anh ấy chính là Tu La Thần. Lúc này, theo lời của ông, nếu như trước khi bình minh ló dạng, nếu như thân hồn của Đường Tam không thể về lại với thể xác, như vậy anh ấy sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế gian và không thể trùng sinh được nữa. Ngay tới đây, Đường Tam như lặng đi, còn Tu La Thần, một lần nữa, thanh âm của ông lại vang lên hấp dẫn Đường Tam tới với thần vị của mình. Sau đó, một ảo cảnh cũng liền hiện ra, nương theo đó, gia đình và bạn bè vì trả thù cho mình mà bỏ mạng trước ma liêm của Bỉ Bỉ Đông cũng liền xuất hiện trước mắt Đường Tam. Và nhất là Tiểu Vũ, sau một đòn của Bỉ Bỉ Đông, nàng cũng liền rơi vào trong bóng tối vô tận. Bởi vậy, chứng kiến cảnh tượng này hiện ra, Đường Tam vô cùng buồn bã. Anh ấy hiểu, nếu như mình từ chối thần vị, đây sẽ là kết cục cuối cùng. Thế nhưng vẫn giống như lần trước, chẳng chờ Đường Tam hiểu ra vấn đề, thân hồn của anh ấy đã lại một lần nữa biến mất khỏi ảo cảnh. Sau đó, khi xuất hiện lại, thân hồn của Đường Tam lơ lửng giữa bầu trời, điều này làm Đường Tam kinh ngạc vô cùng. Bởi vậy rất nhanh, thân hồn của Đường Tam đã liền đi tới và dung nhập vào thể xác của mình, nương theo đó, một luồng ánh sáng lóe lên. Khi kim quang biến mất, Đường Tam cũng dần tỉnh táo trở lại và xuất hiện trước mắt mọi người. Trên cái chuyện này, mọi người rất vui mừng. Và rất nhanh, sau khi đã trở lại, Đường Tam cũng liền nói lời cảm ơn tới tất cả những người xung quanh. Tiếp theo, để chuẩn bị cho cuộc chiến với hai vị thần, Đường Tam đã liền tiến hành khôi phục lại thực lực của mình. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian trôi qua, Bỉ Bỉ Đông cùng Thiên Nhật Tuyết cuối cùng cũng quay trở lại. Thế nhưng ngay khi họ trở lại, Đường Tam đã liền xuất hiện sau đó nghênh chiến, điều này làm Bỉ Bỉ Đông vô cùng kinh ngạc. Tuy vậy, mà kệ Đường Tam sống sót bằng cách nào, Bỉ Bỉ Đông vẫn không thèm quan tâm, bởi vậy ngay lập tức, nàng cùng Thiên Nhật Tuyết đã liền hợp lực. Rất nhanh, cuộc chiến lại tiếp tục diễn ra, trong tay Bỉ Bỉ Đông, thanh ma liêm không ngừng lao về phía Đường Tam và tiến hành công kích. Ở bên cạnh, Thiên Nhật Tuyết cũng hiểu ý, ngay lập tức nàng cũng liền lao tới phối hợp cùng mẹ mình vây công Đường Tam. Có thể nói, cuộc chiến giữa ba vị thần là hết sức kinh khủng, và trước sức mạnh tới từ hai vị thần, Đường Tam vẫn như lúc trước không thể chống đỡ nổi. Chỉ còn một cách cuối cùng, gầm lên thét dài, hai mắt Đường Tam sáng lên, toàn bộ thần lực hoàn toàn bạo nộ trong khoảnh khắc này. Sau đó, cầm tam xoa kích trong tay, Đường Tam cũng liền đánh thẳng về phía hai vị thần. Và ngay lập tức, Bỉ Bỉ Đông cùng Thiên Nhật Tuyết đã liền phóng tới đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, hai vị thần bị chấn bay lùi lại. Còn Đường Tam, anh ấy cũng đồng dạng, thế nhưng thương thế thì nặng hơn rất nhiều. Chính vì điều này, Thiên Nhật Tuyết đã liền lao tới và truy sát Đường Tam. Có thể nói, tốc độ của nàng là rất nhanh, Đường Tam muốn tránh né cũng không thể. Thế nhưng cũng đúng vào lúc mũi kiếm lao tới chuẩn bị lấy mạng nam nhân kia, thì Tiểu Vũ lại đột nhiên xuất hiện. Sau đó, nàng liền thay Đường Tam đỡ lại một kiếm đó, bởi vậy trên người nàng đã liền xuất hiện một vết thương lớn và từ từ rơi xuống phía dưới. Trên cái chuyện này, Đường Tam cầm lên, ngay sau đó anh ấy liền dùng toàn bộ sức lực và lao tới ôm lấy Tiểu Vũ. Tuy vậy, cũng đúng vào khoảnh khắc ấy, một luồng ánh sáng lóe lên, ảo cảnh của Tu La Thần lại một lần nữa xuất hiện trước mắt của Đường Tam. Và lần này, trước Tu La Thần, Đường Tam đã không còn lý do nào để từ chối nữa. Phía gia đình bạn bè và người thân, anh ấy quyết định trở thành Tu La Thần. Nhanh chóng tiến tới Tu La Ma Kiếm, Đường Tam cũng liền cầm lấy nó và rút ra. Nương theo đó, khi Đường Tam tiếp nhận truyền thừa thần vị Tu La Thần, toàn bộ cơ thể anh ấy cũng liền biến đổi. Lúc này, mái tóc đã trở thành màu trắng, trên người, bộ chiến giáp cũng được bao phủ bởi một màu đỏ rực. Sau lưng, sau cánh tay cùng hồn hoàn thần cấp cũng liền xuất hiện. Lúc này, Đường Tam đã bị bao phủ trong luồng sát khí cường đại đến dị thường. Cuối cùng, chậm rãi bước ra từ cánh cửa truyền thừa, Đường Tam đã liền rơi thẳng xuống Gia Long Quan, khiến đất đá như vỡ vụn. Ở phía dưới, Bỉ Bỉ Đông cảm nhận được luồng năng lượng kinh khủng khiếp tới từ Tu La Thần, cũng không khỏi kinh hãi. Còn Đường Tam, lúc này, sát khí trong anh ấy đã lên đến đỉnh điểm, tất cả mọi thù hận lại một lần nữa xuất hiện trong ánh mắt của anh ấy. Chậm rãi bước về phía trước, Tu La lĩnh vực như nhấn chìm toàn bộ nơi này, biến nơi đây trở thành một màu đỏ rực. Ở phía đối diện, nhanh chóng giúp lại tinh thần mẹ của mình, Thiên Nhật Tuyết đã cùng Bỉ Bỉ Đông thi triển toàn lực. Cầm lên một tiếng thét dài, Bỉ Bỉ Đông cùng Thiên Nhật Tuyết đã ngay lập tức lao thẳng về phía Đường Tam và công kích anh ấy. Và ngay lập tức, cầm Tu La Ma Kiếm trong tay, Đường Tam đã liền chấm bay hai người lại ngược về phía sau. Sau đó, khi đánh bay hai người kia, Đường Tam cũng liền thi triển ra trạng thái song thần cùng tồn tại của mình. Nương theo đó, cơ thể cũng liền biến đổi. Lúc này, Đường Tam đã có thể hoán đổi thần vị một cách dễ dàng. Trong tay, hai kiện thần khí xuất hiện liền đứng sừng sững ở giữa bầu trời. Và liệu rằng sau tình huống này, cuộc chiến sẽ còn diễn ra như thế nào? Vậy thì đừng quên video vào 19 giờ tối nay các bạn nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!